Alo, chào Vinh, xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ cái cách làm bánh bò nướng chảo nè. Bánh bò rễ tre, xốp, mềm, bông, thơm phức luôn, béo ngậy nước cốt dừa nữa. Bánh bò thì mình làm không có khó, với cái men khô, men làm bánh mì này thì bảo đảm các bạn sẽ thành công luôn, mà thời gian ủ không có bị lâu nữa. Thì bây giờ mời các bạn mình cùng vào bếp thực hiện luôn nè. Trước hết đó là mình chuẩn bị ở đây một cái gói bột gạo. Bột gạo này là bột gạo làm bánh bò nha. Nếu mà các bạn không có tìm được cái bột gạo lọc này thì mình dùng luôn loại mịn cũng không sao. Còn bên này là 50g bột năng hay là bột mì tinh á. 1 muỗng cà phê vung men khô, mình dùng là 6g men làm bánh mì, và 1 muỗng canh đường để tạo cái độ ngọt cho men nó kích hoạt dễ. 400ml nước lọc bình thường, còn thích ngon thì mình dùng nước dừa. Rồi sẽ cho 6g men vào thau, 1 muỗng canh đường, thêm 400ml nước vô luôn. Mình dùng ở đây là nước lọc hoặc là nước dừa tươi cũng ngon. Để yên mình chờ khoảng 5 phút nha. Quay trở lại mình thấy nó nổi bọt cua lên trên mặt, vậy là men còn hoạt động tốt nè. Mình sẽ cho hết nửa ký bột gạo vào trong thau luôn. Bột gạo này thì bánh bò nó sẽ có rễ tre ngon, cùng với 50g bột năng. Các bạn sẽ dùng tay mình nhồi, rửa tay sạch, nhồi bằng tay cái hơi ấm của tay sẽ giúp cho bánh của mình nó mau nở ha. Còn các bạn mang bao tay thì cũng được luôn, nhưng mà mình nhồi hơi lâu một chút. Nhồi từ từ để cho bột của mình nó dẻo ra. Lúc này nó sẽ chảy ra nè, nhưng mà nó vẫn hơi đặc lắm. Các bạn đừng có cho nước nhiều ngay lúc đầu, là mình nhồi nó rất là khó. Nhồi đặc vậy nè. Cái động tác nhồi này sẽ giúp cho bột của mình nó nở nhanh. Và mình nhồi trong vòng 15 phút nha. Nhồi đến khi nào mà các bạn thấy cái thau bột nó xuất hiện nhiều cái bong bóng nhỏ nhỏ ở bên trong. Và khi mà các bạn dỡ lên tự động nó chảy bột lõn xuống vậy nè, là bột nó mới thành công. Bong bóng càng nhiều là bánh càng nở tốt. Rồi bây giờ sẽ đậy kín. Mình chờ 1 cho đến 2 tiếng đồng hồ cho nó nở lên gấp đôi. Quay qua bên đây mình chuẩn bị là 200g đường, thêm một chút xíu muối, vani cho nó thơm bánh, cùng với 300ml nước cốt dừa nha. Cái phần nước cốt dừa này là nước cốt đặc luôn. Sẽ cho muối vào trong nồi. 200g đường hoặc là nhiều hơn tùy ý thích. Vani mình cũng cho hết ống này vô. 300ml nước cốt dừa cho vô hết luôn. Các bạn sẽ khuấy đều lên. Rồi bây giờ bắt lên trên bếp để nấu. Cái nước cốt này chỉ cần nấu để cho đường nó tan ra thôi. Khi mà đường nó tan ra hẳn rồi thì các bạn tắt bếp được rồi nha. Mình khuấy cho nó sôi tim nhẹ nhẹ là được rồi, không có cần phải sôi bùng quá đâu. Tắt bếp chờ nguội. Mình ủ 2 tiếng đồng hồ. Thì trời mà nắng các bạn đem phơi nắng cho bột nó nhanh nở. Còn nếu trời mát quá thì mình ngâm ở trong cái thau nước nóng bột nó sẽ nhanh nở và nó nở lên gấp đôi lúc ban đầu luôn. Nó xốp ở bên trong vậy nè. Đây là bước thành công đầu tiên trong ủ bột nha. Còn nếu mà bột mà các bạn ủ hoài nó không nở, có thể là do nó chưa đủ thời gian nở, cũng có thể là do men nó chết nó hết hoạt động. Cái phần nước cốt dừa đường này là phải nguội hẳn thì mình mới cho vô nha, nên nãy mình nấu trước cho vô thì mình khuấy đều lên. Tổng lượng nước mình dùng ở đây là 700ml nước. Còn các bạn làm nước nhiều quá là bánh nó cũng dễ chai lắm, nó không có nở Khuấy đều cho nó tan. Rồi mình sẽ ủ lần 2 nửa tiếng đến tiếng đồng hồ. Khoảng tiếng là được rồi. Quay trở lại thì các bạn thấy bắt đầu bong bóng bọt nhỏ nhỏ nó xuất hiện nhiều lắm. Mình đánh cho nó tan ra. Để gần cho các bạn xem. Đây, những cái bong bóng nhỏ nhỏ nè, nó tan ra từ từ. Mình lọc nó qua cái rây để bảo đảm phần bột của mình nó mịn màng hơn những cái bọt rồi đó. Bong bóng, bọt và bụi bặm rồi mình lọc bỏ đi. Chuẩn bị cái chảo quét sơn lớp dầu làm nóng chảo rồi cho bột vô nha. Tùy các bạn thích cái khuôn bánh nó lớn hay nhỏ thì dùng cái kích thước của chảo. Và nhớ là chảo phải nóng mình mới gót bột vô. Đậy nắp để lửa thiệt là nhỏ luôn. Trong thời gian nướng thì các bạn xay cái chảo, do là mình nướng bếp ga. Rồi để khoảng 15 phút thì mình kiểm tra xem bánh như vàng chưa.
Xung quanh cái viền nó vàng vậy là ở dưới đáy nó đã vàng rồi đó. Đây cái bánh vậy là chín ngon rồi nè. Nhưng mà muốn thơm hơn thì úp lại mình nướng thêm một mặt nữa. Còn cái bánh mà các bạn thích một mặt cũng được, nướng mặt hai cho nó vàng nó thơm. Rồi cũng gót bột vô chảo mình nướng tiếp nha. Nướng cái mỏng mỏng thì nó nhanh lắm, 10 đến 15 phút là bánh nó chín nè. Nhớ để lửa thiệt nhỏ thì bánh nó chín vàng ngon. Khi bánh chín mình lấy nó ra, mình thấy bánh mới nướng xong nó thơm phức cái mùi nước cốt dừa. Và bánh rất là mềm xốp ẩm, không hề bị cứng. Tuy nhiên cái phần bột đóng gói này thì làm bánh khi để nguội nó sẽ hơi cứng lại. Tại vì bột đóng gói này nó khô lắm. Bánh này thì các bạn ăn làm xong mình ăn liền là ngon nhất luôn. Hoặc là mình để trong một buổi, để từ sáng cho đến trưa vậy đó, xế là ngon. Còn đến chiều thì nó sẽ hơi khô lại. Còn nếu muốn để qua ngày hôm sau, các bạn cứ để yên qua ngày hôm sau mình nướng nóng lại là ăn ngon giống như mới làm vậy nha. Bánh rễ tre rất là nhiều luôn, mình làm cái mỏng mỏng cho nó nhanh nè. Cái nào cũng ngon ha, nó nở đều lên trên luôn. Xốp mềm và rễ tre xung quanh cái viền thì nó giòn rụm. Bánh bò nướng chảo là làm rất là dễ. Còn không nướng chảo thì các bạn cho vô khuôn rồi cái mình làm nóng khuôn. Rồi hãy nướng, cho bột vô mình nướng lò cũng ngon luôn nha. Làm mỏng mỏng thì mình nướng 180 độ thôi. Bánh rất còn nóng luôn. Đó, nhìn cái viền bánh và cái đế bánh là thấy hấp dẫn quá chừng rồi đó. Bánh này phải có nước cốt dừa. Nếu không có nước cốt dừa thì phải dùng nước dừa tươi nó mới ngon. Chứ các bạn dùng hoàn toàn bằng nước lọc là nó sẽ giảm cái độ ngon của bánh. Rất là nhiều rễ tre luôn. Để lửa nhỏ thì bánh nó vàng ngon vậy nè, nó không có bị khét. Xé cho các bạn xem nha. Mình làm cái mỏng mà rễ tre từ trên xuống dưới luôn á. Không có bị chai gì hết á, rất là xốp. Cầm lên nó xốp và nó nhẹ tay thì cái bánh của mình nó mới thành công. Còn các bạn làm mà nếu mà mình cầm lên nó bị nặng á là cái bánh nó đã bị thất bại vậy đó, do nó bị chai bột. Độ ngọt là cũng vừa ha, không có quá ngọt nhiều đâu. Các bạn thích ngọt nhiều thì có thể tăng đường. Nhưng mà mình thích ăn lợ lợ thôi, béo béo, ngọt vừa vừa vậy là nó ngon, nó không ngán. Nhất là phải béo, béo nó ăn nó mới đã. Đây cái nào cũng mềm xốp hết trơn á, có nước cốt dừa đó nên là cái bánh của mình nhìn nó cũng bóng dầu. Và bây giờ cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video nha. Nếu chưa đăng ký thì bấm đăng ký để nhận các video mỗi ngày xem miễn phí, ủng hộ kênh mình. Và mời các bạn bấm vào góc trái video hoặc là vô ảnh kênh mình chuyển đến cửa hàng lựa chọn nhiều sản phẩm. Nếu mà thấy giá cả phù hợp thì mua ủng hộ mình với nha. Xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.